hiền trang nghiêm thanh tịnh. Người con gái tên Lan tôi chưa nghe qua, xin thí dụ hãy tìm nơi khác. Thôi Điệp hãy về đi, còn đến đây làm chi khi sự thật đã quá rõ ràng. Đừng để cho Lan phải mang nhiều khổ lụy. Lỡ làng rồi giấc mộng quyên ương, cả cuộc đời cam chịu đau thương. Còn đâu ai chữ can thương, thôi xin đừng vấn vương. Xác bướm cành lan vùi sâu đáy mộ, cũng vùi chôn theo nỗi khổ lòng mình. Anh về vui với gia đình, đừng để tôi tình cho Lan. Lan sẽ tìm quên trong lớp áo nâu sầu. Điệp hãy về đi vì mình không duyên nợ. Bận biểu làm gì đã tan giờ còn đâu. Chuông ngân vang, tiếng mõ nghe càng chơi vơi. Còn gì đâu nữa Điệp ơi, Lan xin anh thôi hãy quay về. Hà cớ vì sao lẽ nào anh không biết, duyên mong tình tan vĩnh biệt trọn đời.
buồn cơn. Cuộc tình mong manh chập chờn như sương khói, vương vấn mà chỉ càng thêm mệt mỏi. Thương tiếc làm gì cho nhói lòng đau. Em đã đau khổ đến như vậy rồi, anh còn chưa vừa bụng nữa sao? Anh hãy về đi, đừng nói gì nữa. Tại tôi quê mùa nên đâu xứng với anh. Anh đã mạng nguyền rồi, Lan cũng xin chúc cho anh được 100 năm hạnh phúc. Anh còn tìm Lan chi nữa, một khi đã rỡ ràng duyên phận thì thôi điệp hãy quay về. Xin chớ não nề vẹn gìn chữ phu thê. Hoàn cảnh có đau lòng, đã nên nghe vợ chồng còn gì nữa mà mong. Duyên mộng tình tan lưu luyến nhau, chi điệp hãy về đi cùng tay mình ngu mình dài. Xác bướm cành lan đã vùi sâu nơi đáy mộ vĩnh biệt, kể từ đây thôi điệp hãy quay về. Mừng cho anh gia đạo đã yên bề, mãi mãi từ nay không còn gặp nhau nữa. Trả lại cho nhau lời hứa ngày xưa, em cũng không còn chờ đợi.